Ok, đây là walking tour hả? Về cắt bớt anh edit lại. Edit gì nữa? Ở đây là đâu ta? Naples. Naples ở Long Beach. Nó nhìn đẹp chứ. It's funny, Kylie. It's a tiny puppy. I've been looking all over for Ui, tao đi chơi đi á. Thôi. Trang trí Noel đẹp ha. Vậy là cái nhà nào phải trang trí hết. Ở đây toàn nhà dân không mà họ đầu tư ghê ha. Thì ở phố đi chắc có đủ cái chỗ nhà này. Có mấy nhà không trang trí chứ. Do you ever throw trash in the ocean? The answer is no. Breakfast at Tiffany's. Is that what it is? Well, she's real. No, I don't think it's. Wow. Đầu tư ghê chưa? Dễ thương ha. Oh, it's the pretty house with the snowflakes. The stars. What? Cái gì vườn sao băng kia à? Vườn sao băng à. Đây là ở Long Beach. Đây gọi là Naples hả? Wow, dễ thương. Để từ này mua ở đâu ta? Starbucks. Wasn't this one different last year? Becca. Before it was the 12 days of Christmas. Trên mình trên tàu kìa. Cold? Hey. No, cold. Look Look at the tree in the house. It Vì has vì like, trong ngôi it ngọt doesn't nhau người like ta. have width. It's just so straight. Look how high it goes. Just pretend like you can see it, Alex. I'll do it right here. Ra một vườn sao băng. Right on this ledge. Is that good? We just photos of this. Oh my Sao gosh. bác hả? I brought my disposable. Should we do a part 2? Có nó một khúc đấy cũng nhiêu ha. Đâu bao nhiêu đó. The two chart over here. Oh, God. Bình thường là đã đẹp rồi. Ồ, bên kia nữa kìa. Biết không? Đi qua bên kia không? Đi chứ. Vậy thì đi qua một vòng bên kia đi. Qua bên đi một vòng lại về hướng bên Tây phải không? Ừ. Đi. Coi xe. Cẩn thận. Coi đi nào bắt một chút này. Chuyện làm đẹp anh quay về làm cái góc này sao? Cái đi bò xuống ra họ.
vlog giờ vì cổ ấn nó quá không được. Yeah. I keep on saying. Nhìn dễ thương ha, đẹp ha. Ồ, nhà này đẹp quá. Nhà này đây đầu tư ghê luôn á. Họ đầu tư cho quan khách tiện ngắm rồi hết chứ. Nhà này đang đầu tư rồi. Hả? Tùy thôi. Đến lúc nghe lên sẽ được mấy cái trái cao to về trái dưới có ai rất hết rồi. Phải không? Phải nhiều khi thuyền đó là cái lỗi của Have it ready before the có thể phải cũng có thể không. Bao con thuyền đâu mà ai một ngày vậy chứ. Which one? No. Right here, girl. Millions. Đẹp ha. Nơi chỗ gần khu nhà mình là cũng có chỗ làm đẹp lắm á. Đẹp bằng đây hả? Mấy đâu nữa. Tắt kiếm mấy cái bàn nó chụp. Mày đang không cái nhá. Kêu bạn ăn xuống ăn nọ đi, đâu có biết. Nói gì đâu. Nói thích xem. Cái lời của ông vô. Chúng phải cắt. Thôi đừng hề đứa lắm. Đừng cái nữa mỏi tay. Vậy mới như vậy. Tại vì anh biết đâu cần có tấm của mình. Cái tôi quay đẹp lắm có tấm.